Thanh Long Vlog đang check in tại khu đồi Quốc Mẫu Âu Cơ. Đây là cái đường lên đồi Quốc Mẫu Âu Cơ nha các bạn. Trước là khu du lịch Cô Tam, thứ hai là vườn rau sạch Cô Tam, nhà bảo tàng và khu đồi Quốc Mẫu Âu Cơ. Thì xin thông mời tất cả các bạn hãy đó nha bạn. Bên này là nhà tâm linh của người đồng bào của chúng tôi. Dưới này là cái quang cảnh và những trái sầu riêng nha các bạn. Những cái trái sầu riêng xinh xinh đẹp. Thì đây là cái khu đường lên cái khu Quốc Mẫu Âu Cơ. Thì xin mời tất cả các bạn hãy ghé lên thăm cái đồi Quốc Mẫu Âu Cơ này. Và xin mời tất cả các bạn. Bên đây là một cái nhà mộ của người dân tộc ở đây, người ở đây của chúng tôi nha các bạn. Đây là xin chào ông, cho con quay hay không? Người nhà mồ sẽ được xây dựng như một ngôi nhà, bao gồm mái nhà tường. Người sống còn để toàn bộ vật dụng mà người chết đã từng dùng trong chính ngôi nhà mồ đấy. Đây là gọi là tập tục chia cho người chết. Bởi theo quan niệm của người Tây Nguyên, người chết sẽ có cuộc sống riêng. Họ sẽ phải trải qua 7 kiếp luân hồi để được trở về với làm người. Vì thế mà nhà mồ được họ chăm sóc, chăm sóc cẩn thận. Đây là tượng nhà mồ nha các bạn. Trong nghi lễ bỏ mã phải đốt bò, đánh cồng chiên, rượu cần, cơm lam và đặc biệt là tượng nhà mồ. Những bức tượng này được chuẩn bị trước đó. Sau khi đem gỗ từ rừng về, chúng phải được khắc đẽo tạo hình nhà mồ này luôn. Hình dạng của từng bức tượng là mẫu ngẫu nhiên chứ không có định hình trước. Đây các bạn, người khắc nghĩ gì thì khắc theo cái đó. Phần đẽo tượng nhà mồ, mọi người trong làng đến giúp và tinh thần tự nguyện chứ không hề lấy công hay tiền bạc. Xuyên suốt thời gian hoàn thành những bức tượng này, chủ hộ phải nuôi các nghệ nhân ngồi tín ngưỡng phồn thực là tạc những bức tượng bằng gỗ về những phụ nữ mang bầu, sinh cảnh hoạt tình dục của vợ chồng để nói lên sự luân hồi của kiếp người. Sự sinh sôi nảy nở không những thế mà con người còn nhiều hình ảnh khác mà người thân của họ bắt gặp trong cuộc sống và cảm thấy cảnh tượng đó vui vẻ. Đặc biệt thì họ sẽ tạc hình tượng gỗ để chung quanh ngôi nhà mồ như là nỗi niềm chia sẻ với người chết. Nếu quan sát kỹ những bức tượng tác bằng gỗ được cắm chung quanh nhà mồ thì có thể thấy rõ khuôn mặt của các bức tượng. Các bức tượng tác bằng gỗ được cắm chung quanh ngôi nhà mồ có thể thấy rõ khuôn mặt bức tượng đó rất sinh động, có thể đang khóc, đang cười. Ý nghĩa của những người thân ở luôn bên người đã khuất làm bạn với họ hàng ngày. Vâng, xin thưa các bạn, đó là những cái tập tục của người đồng bào nha các bạn. Theo quan điểm tâm linh của đồng bào Tây Nguyên, khi một người từ bỏ trần gian về với buôn làng với thần chết, không có nghĩa là chấp hết tại đây, mà họ tin rằng linh hồn người khuất vẫn quanh quẩn đâu đây cho đến khi lễ bỏ mã diễn ra. Lễ bỏ mã là nghi thức người sống tổ chức để xây dựng lên nhà mồ to hơn, thay thế những ngôi nhà mồ tạm nhỏ bé trước đây cho người chết. Bởi với họ, nếu người thân hàng ngày sâu xuống, hàng ngày người thân trong gia đình đến khi người chết ăn uống qua những chiếc ống cắm sâu xuống mộ và ngày tháng tổ chức lễ bỏ mã, thì chính những người thân của người đã tự chọn. Họ thường chuẩn bị trước 2 tháng khi tiến hành lễ bỏ mã. Lúc này người chết mới chính thức trở về với thiên nhiên. Kể từ đó, người sống không phải chăm sóc cơm nước hàng ngày ở nhà mồ, không có đám giỗ hàng năm cho người chết. Chỉ sau khi làm lễ bỏ mã, người sống mới yên tâm rằng
mình đã làm tròn bổn phận với người đã khuất, linh hồn họ được mới có thể tái sinh vào kiếp khác, sống một cuộc sống cuộc đời mới. Cũng bởi thế, người sống đã tạc rất nhiều tượng gỗ thể hiện sinh động cuộc sống trần tục dựng chung quanh ngôi nhà mồ của người chết. Vâng, kính thưa các bạn, đó là những chi tiết mà cái khu nhà mồ mà có những hình tượng như thế ấy nha các bạn. Thì nó biểu tượng cho một người đã ra đi, thương tiếc cho một người ra đi, và để làm dấu tích cho những cái sự thương tiếc của gia đình, cái sự nhớ nhung của gia đình và cái sự chia sẻ nỗi niềm ra đi của họ. Vâng, xin thưa các bạn, đây là một cái đường lên Quốc Mẫu Âu Cơ nha các bạn. Xin mời tất cả các bạn hãy theo thanh âm được bóc vlog tiến về cái khu bảo tàng và cái khu Quốc Mẫu Âu Cơ. Bộ tộc người Việt Nam của chúng ta đó là con rồng cháu tiên con rồng cháu tiên và Lạc Long Quân lần và Âu Cơ sinh 100 cái trứng và nở 100 người con, 50 người con xuống biển và 50 người con theo mẹ lên núi. Thì ở đây là khu bảo tàng nha các bạn. Xa xa là khu bảo tàng của khu du lịch tâm linh của người Việt Nam chúng ta. Đó các bạn, đó là khu Quốc Mẫu Âu Cơ. Các bạn, vâng, xin chào mẹ. Con rồng cháu Lạc đã để lại cho Việt Nam chúng ta những hình tượng mà khắc ghi từ cái dấu ấn, từ cái suy nghĩ, từ cái lưu truyền mà để đến ngày hôm nay vẫn còn lưu dựng mãi cái hình tượng của mẹ. Vâng, Thanh Âm Vlog xin mời tất cả các bạn là hãy lên Quốc Mẫu, và đây là tất cả những cái hình tượng mà của cái người đồng bào nha các bạn. Đây là cây ước nguyện nhà mồ Tây Nguyên. Và vâng, xin thân chào các chư quý vị. Đây là một cái hình tượng của người đồng bào đã suy nghĩ cái vận mệnh, suy nghĩ cái cuộc sống, suy nghĩ cái bản sắc của một cái dân tộc đã còn lưu truyền mãi ở đây. Vâng, lưu truyền mãi ở đây. Và những cái hình tượng này là cái kiếp sống bình thường, kiếp sống của một người dân tộc nha các bạn. Đây là cái một người đồng bào đang múa hát. Đây là cái chiếc trống, cũng giống như trống cơm đó các bạn. Đó. Đây là cái một hình tượng của người mẫu hệ của chúng ta. Đây, tất cả những cái khu tâm linh rất nhiều bạn, rất nhiều cái hình tượng, nhiều cái hình thể mà chúng ta cũng phải là nó theo thời gian và theo một cái lịch sử của một cái người đồng bào nha các bạn. Theo một lịch sử của người đồng bào đã đứng sừng sững ở đây từ cái lúc nào, và có một cái lịch sử nó chính đáng, một lịch sử hay mà chúng ta cũng chưa biết nhiều các bạn, chưa biết nhiều. Thành chúng ta đi quay lại cái quang cảnh này thôi, chứ còn thực tế mà chúng ta cái chi tiết thì cũng hơi khó các bạn. Đây là cái một ông người lớn tuổi lắm rồi các bạn, đang nghĩ cái vận mệnh của cái cuộc sống, hay là đang suy nghĩ một cái tâm tư gì đó. Đây, đó là cái khu nhà mồ các bạn. Đó, khu hình tượng của những cái người đồng bào của chúng ta. Đó là Quang TV các bạn. Quang TV cũng là YouTuber mình mới quen được 2 người, chú Trải và chú Quang. Thì cũng làm YouTuber, và chú cũng đã đi qua ở đây là được làm bạn được 3 người. Thì xin thân chào các bạn. Thì tất cả những cái quang cảnh ở đây nó là như vậy. Còn mình xin mời tất cả các bạn lên trên cầu thang, trên cái bảo tàng trên đó này, những cái vật dụng mà của tập người đồng bào của chúng tôi. Thì xin thưa các bạn, đây là tất cả cái clip của tất cả cái clip làm người đọc
review ở đây thì Tân chào các bạn, chúc tất cả các bạn sức khỏe hạnh phúc và đã ủng hộ cho Thanh Long Vlog trong thời gian qua. Xin thân chào và xin bye bye tất cả các bạn. Họ đóng cửa không có mở cửa hả cháu? Có mở không? Bữa nay cái ngày du lịch của tháng hè mà sao họ đóng cửa ta?